Rồi. Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay tranh thủ vào những ngày gọi là đang mùa dịch Covid-19, hôm nay chúng ta sẽ thử làm một cái món ăn liên quan đến gà nha anh em. Rồi. Đây mình có một mớ là ngải cứu. Đây có mấy gói gia vị này. Có gia vị lẩu thuốc bắc, có cái gia vị gà tần và gia vị hầm chân giò và cả con gà nữa. Hôm nay chúng ta thử làm món gà tần ngải cứu với thuốc bắc nhé. Ok. Rồi đây, mình còn đang băn khoăn với ba gói gia vị này chúng ta sẽ làm thế nào đây? Tại vì nó có ba gói gia vị này nhưng ba gói gia vị này hoàn toàn nó khác nhau anh ạ. Cái lẩu thuốc bắc này thì nó sẽ có là ý dĩ, hoài sơn, đại táo, cẩu, ký tử, hạt sen, quế hồi, bạch chuột, đường quy, cà rốt. Còn gia vị tần gà thì nó có ý dĩ, hoài sơn, đậu xanh, cà rốt, hạt sen, bắc cứ thì nó rất nhiều thứ luôn. Còn gia vị hầm chân giò thì nó sẽ ít hơn, nó chỉ có hạt sen, bắc tử kỳ, nấm hương, đường quy, đại táo, hoài sơn. Rồi hôm nay mình sẽ ăn thử đây, lấy luôn gói này. Còn cái gia vị lẩu này chúng ta sẽ làm video riêng nhá, cho anh em xem một chút. Nó có nhiều loại cái gia vị để chúng ta làm thuốc bắc á. Cái này chuyên để ăn lẩu này. Đây, của nó này. Đó. Còn cái chân giò thì nó sẽ có những cái vị này. Đó. Nó giống kiểu vị thuốc đấy anh em. Còn cái gia vị gầm làm gà thì nó sẽ có cái này. Có cả cái hạt gì đây này. Cái này mình thấy nó có cả hạt gạo, hạt xiếc gì đấy. Ok. Sẽ lên gói này. Mình có mua thêm một gói gia vị nữa là táo tàu khô anh em ạ. Thực ra trong cái gói gia vị tần gà này thì nó có cả là không biết là có táo tàu không, nhưng mình mua thêm một gói táo tàu này, nó chỉ có 12k thôi. Gói này khoảng là cũng 12k này. Cả gói này bằng cái gói to này. Gói này là 11.500, gói cho là 12k. Ngày cứu mình mua có chỗ này là có một lạng thôi, 7.001. Cũng hơi đắt, mình mua ở chỗ Big C. Đây, và ăn thêm một củ cà rốt này nữa. Đấy, mình hầm đơn giản thôi. Ăn thử xem có ngon không. Lần sau mình sẽ thử các cái gia vị kia. Này, nó bao nhiêu thành phần này. Rồi, gạo nếp, sa sâm, đại táo, cao khỉ, tẩm bạch chuột, nhân sâm, bạch thược, đương quy. Ôi, đọc mệt quá. Tam thất, kê vàng, vừng đen. Cái này thì đây, gói này là khoảng 70g anh em. Thực sự là mình chưa tần gà bao giờ. Còn video về làm gà thì mình có rất nhiều rồi. Xem nào. Có lẽ là mình sẽ hầm luôn cả con này anh em, nhưng chắc là phải chặt đôi ra nhỉ. Hay hầm nửa con thôi nhỉ anh em nhỉ. Mình nghĩ rằng hầm nửa con thôi. Tại vì thường nếu mà người ta làm hầm gà thì người ta sẽ dùng là cái con gà đen ý. Con gà đen nó con gà giống kiểu chim bồ câu, nó rất là bé. Vậy thứ nhất là nó mềm, hầm nó sẽ nhanh. Và thường cái món gà tần thuốc bắc này thì sẽ là phù hợp với những chị em là đang mang bầu này, hoặc là những thời kỳ sau sinh, thì để gọi là để bồi bổ cơ thể, hoặc là những người đang bị ốm, người sau ốm thì chúng ta có thể là những người bị căng thẳng stress có thể dùng cái món này. Nhưng mà cái thời điểm này dịch Covid-19 mình nghĩ là làm món này rất hợp để bồi bổ sức khỏe, để gọi là chống dịch luôn. Ok. Bây giờ chắc là mình sẽ đầu tiên là mình sẽ cho anh em xem con gà nhá. Con gà này xem nào. Em gà này là em gà không phải gà ta đâu, gà đều thôi. Gà này là gà bống hay gà bông gì, bính gì, gà bông, gà bọng. Tôi chả biết gà gì. Con này là 1,5 cân, 92k. Con này thì không có đầu. Nó không có đầu anh em ạ. Đây có nguyên con nhá, có cả chân nhá. Mình sẽ chặt làm đôi ra. Chúng ta hầm một nửa này thôi. Ăn xem có ngon không. Lần sau hầm tiếp mình sẽ dùng luôn một gói này. Bây giờ sẽ phải sơ chế gà đã. Rồi, trước hết là rồi, gà này chắc mình sẽ rửa sạch bóp muối nhá.
nồi nhá. Đấy. Đây tôi sẽ ăn cái nửa này, còn nửa này để cho để hôm sau đi. Đó. Rồi mình sẽ nấu bằng cái bếp từ này nhá. Và chờ cái nồi này hơi bị to luôn, chiến em nó. Ôi dồi, nồi to này. Rồi bây giờ mình sẽ cho trước cái gia vị này vào. Xem cái gia vị tần thuốc bắc. Cái này chuyên để tần với gà, móng giò, bồ câu, tim cật, trứng vịt lộn. Đó. Cái này người ta có bán sẵn nhưng anh em có thể mua được ở trong các chỗ siêu thị. Đây có một cái tờ gì đấy. Ôi trời. Mùi nó rất là nồng luôn anh em ạ, như kiểu mùi rượu thuốc ấy. Như vậy nó sẽ có 2 gói này. Một gói đầu tiên là kiểu gói này. Đây nó mùi nồng lắm anh ạ. Đây, mình cũng chả biết là cái vị thuốc bắc này mình không làm về y học. Đây có quả táo đỏ này. Cái này như là kiểu cái táo đen của mình ấy, nhưng mà mình sẽ cho thêm. Đấy, rất nhiều thuốc luôn này. Đậu đen, đậu gì ấy. Rồi, và chúng ta sẽ có một gói nữa là gói gạo anh em, đậu xanh hay sao. Không hiểu tại sao lại cho cả cái này vào. Mình sẽ đun sôi trước rồi mình mới thả gà vào nhé các bạn. Đó. Chắc là mình sẽ cho thêm ít vị táo tàu này. Xem nó hơi ngọt ngọt chút anh em. Cái này là cũng rẻ mà, cho khoảng 3-4 quả đi. Đó. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ cho nước vào. Ở đây anh em, cho nước rồi. Rồi cắm điện đã. Rồi, chiên em nó. Bây giờ sôi mình sẽ thả gà vào. Rồi anh em, tình hình là sôi rồi. Mình tắt bếp. Bây giờ tiếp theo là chúng ta sẽ cho ngải cứu và cho cà rốt vào nhá. Đây, cho em gà vào. Úi dồi ôi, cho cà rốt. Rồi chúng ta cho ngải cứu vào luôn. Ăn nó sẽ hơi đắng một chút các bạn. Vì như thế mình phải cho thêm. Rồi mình có cho thêm cả cà rốt anh em, cho bổ máu. Để cho gia vị chứ nhỉ, quên các bạn, cho gia vị trước. Rồi cho đi thôi, cho nhiều mặn quá mà được đâu. Rồi.
các bạn. Mình sẽ để khoảng là để sôi vừa thôi các bạn. Có thể để nước 4 là được. Tại vì cái gà này nó không phải là gà nó cũng quá ấy đâu, gà nó cũng mềm thôi. Còn những thời gian đó. Rồi được khoảng 15 phút rồi, mình sẽ tiến hành mình dở nhé các bạn. Đấy, gà nó đã chuyển sang màu nâu nâu rồi. Còn khá nhiều nước anh ạ. Cho cái này để cho là cái cứu nó ngấm vào gà nó sẽ ngon hơn các bạn. Mình đun hơi nhiều nước ấy. Rồi đậy vào. Ôi thơm ngào ngạt luôn. Lật lần nữa các bạn. Đấy. Cái phần này cho nó phần rồi 30 phút rồi anh em. Rồi chúng ta sẽ tắt bếp nhá. Xem thành quả của món gà nóng quá. Gà tần này như thế nào. Đây anh em, vẫn còn khá nhiều nước ấy. Hay mình tần thêm một tí nữa nhỉ, tại vì mình thấy nó vẫn còn khá nhiều nước anh em ạ. Đây xem là gà thì gà. Thực ra gà này chúng ta chỉ cần đun 15 phút là được rồi mà. Ngon lắm mà các bạn. Đấy, bở tan à. Rách hết ra rồi. Tôi sẽ đun thêm khoảng một tí nữa mà tôi chẳng phải đun đâu. Đây đã được rồi đấy. Rồi bây giờ mình sẽ cho ra cái âu này. Nó bốc khói này kìa. Cái âu này chắc là vừa đấy. Nửa con thì chắc là vừa luôn không. Để đổ gì ra bây giờ nhỉ? Làm sao mà gắp được con gà sao? Nó bở tan à. Đó, đấy. Rồi, bây giờ mình sẽ đổ cái sốt này sang. Làm sao mà đổ rồi. Đấy. Nửa con này thì đun cái này rất là vừa thôi anh em. Ui. Này nó có cái gạo hay cái gì. Đó. Rồi như vậy hôm nay chúng ta đã hoàn thành được món gà tần thuốc bắc kiểu Văn Hóng Vlog. Để cho anh em xem qua một chút. Đây. Thì gà thì chín tới này. Mà cái gà này thì thực ra nếu mà ngon nhất là chúng ta sẽ ăn với gà đen. Ở đây mình không có, mình mua ăn tạm gà này thì cũng được, không vấn đề gì. Và cái này các bạn có thể cho thêm hạt sen này, một số các loại thuốc bắc khác, nói chung là sâm xiếc hay là củ đinh lăng cái thứ mình cho đây được. Rồi thử cái nước dùng cho em nha. Và cái nước dùng này đậm đà ngon lắm anh ạ. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Còn cái trải nghiệm cái món này thì mình sẽ có một cái ít tinh sâu video riêng nhé. Ok, xin chào, gặp lại. Nhớ subscribe ủng hộ kênh.